Nước được lấy từ thân cây chuối chữa được rất nhiều loại bệnh. Các loại sỏi như sỏi bàng quang, sỏi thận, các loại u và viêm, viêm đường tiết niệu, đau dạ dày, rụng tóc hay mệt mỏi trong người. Ngoài ra, nó còn giúp giảm cân, giải độc và tiêu hóa.